为寻找菩提化体贤的下落，萧炎在陷险境。实力今非西比东门的支持，使其与魔岩谷的争斗仍在继续。萧炎悍然出手，震撼全场。Thời gian qua đi, sau khi bước vào không gian trùng động, trên con thuyền lớn, mọi người cũng mau chóng hướng về phía trước. Đứng trên mạn thuyền, Tiểu Y Tiên cũng mau chóng rót năng lượng vào đó, giúp con thuyền có thể di chuyển trên hành trình dài kia. Bên cạnh nàng, Tiêu Viêm thi thoảng cũng đi tới trợ giúp một chút. Nhìn Tiểu Y Tiên, thanh âm anh ấy vang lên nói: "Chúng ta tiến vào nơi này được mấy ngày rồi?" "Đã 16 ngày, chắc chỉ còn cách đích mấy ngày nữa thôi. Hiện giờ đã đủ tài liệu để khống chế ách nan độc thể. Thế nhưng ma hạch của thiên độc hạt long thú chỉ là lục giai nên ta muốn tận lực tìm kiếm. Nếu không tìm được ma hạch thất giai, đường cùng chúng ta mới phải sử dụng nó." "Được, cứ theo quyết định của huynh đi." "Ai, ta đối với bảng hữu thật đúng là làm hết chức trách, lao tâm khổ tứ mà." Nói xong, Tiêu Viêm cười nhẹ, sau đó vươn vai vẻ mặt vô cùng uể oải. Dường như việc lấy đi năng lượng khiến anh ấy khá mệt mỏi. Bởi thế, sau một hồi trò chuyện cùng Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm cũng liền hướng về phía bên trong thuyền và ngồi xuống chợp mắt một chút để nghỉ ngơi. Cứ thế, thời gian nhàm chán bên trong thông đạo không gian cũng yên lặng trôi qua. Thế nhưng, không lâu sau, một trận rung động đột nhiên diễn ra. Trong lúc đó, khi Tử Nghiêm vô tình ngồi trên đầu thuyền, liền bị nó hất văng về phía sau, khiến cô nhóc ngã nhào. Trên thuyền, mọi người cũng bị một trận rung lắc làm cho thân thể siêu vẹo. Bên trong khoang thuyền, Tiêu Viêm đang nhắm hai mắt cũng giật mình bừng tỉnh. Ngay lập tức, anh ấy liền chạy nhanh tới chỗ của Tiểu Y Tiên, nơi mạn thuyền, để xem chuyện gì đang xảy ra. Thấy Tiêu Viêm vừa tới, Tiểu Y Tiên liền nói cho nam nhân kia biết không gian phong bạo phía sau đã khởi động, nó đang hút con thuyền ngược lại. Nghe vậy, Tiêu Viêm nhíu mày, sau đó hai người liền cùng nhau rót thêm năng lượng vào quả cầu phía trước mạn thuyền để duy trì giúp nó ổn định lại. Thế nhưng, con thuyền kia lúc nãy đã mất lái, nó cứ thế đi chệch quỹ đạo và đâm vào những vách đá lớn, khiến nơi đây ngày càng bị rung lắc dữ dội. Bởi thế ngay lập tức, Tiêu Viêm đã liền phóng người đi để xử lý nó. Đứng trên nóc thuyền, anh ấy nhìn Tiểu Y Tiên nói: "Giảm tốc độ xuống, cẩn thận với hấp lực từ phía ngoài thông đạo không gian truyền vào." Nghe vậy, sắc mặt Tiểu Y Tiên càng nghiêm nghị, đấu khí từ trong cơ thể tràn ra, bao bọc toàn bộ thân thuyền, sau đó thúc đẩy thuyền mau chóng rời đi. Cũng nhờ có hai người, rốt cuộc con thuyền cũng trở lại quỹ đạo của nó. Cứ thế, nó lại một lần nữa tiến về phía xa, nơi tối tăm mờ mịt trong thông đạo. Không lâu sau, thanh âm mừng rỡ của Hân Lam vang lên nói: "Tiêu Viêm đại ca, chớp mắt đã là cửa ra rồi." Nghe vậy, mọi người vui mừng nhanh chóng tiến về phía mạn thuyền. Tuy nhiên, không gian phong bạo phía sau vẫn tiếp tục hút lấy con thuyền về. Cảm nhận được chuyện không ổn, Tiêu Viêm nhìn Tử Nghiên nói: "Người tới đây quán chú đấu khí, tăng tốc độ nhanh lên." Nghe thế, Tử Nghiên liền làm theo, đấu khí hùng hậu từ trên người nàng cũng nhanh chóng quán chú vào quả cầu kia. Còn Tiêu Viêm, vừa khi có Tử Nghiên trợ giúp, hai cánh khẽ động, anh ấy liền hướng về phía sau đẩy mạnh con thuyền đi. Nhất thời, tốc độ của con thuyền đã lập tức được gia tăng và cũng nhờ có sự nỗ lực của Tiêu Viêm, cuối cùng con thuyền cũng tới được cửa ra. Vận hết toàn lực, mọi người cùng nhau cố gắng bám trụ một đoạn cuối cùng. Sau đó, một luồng ánh sáng lóe lên, tất cả mọi người liền biến mất trong không gian đen tối kia. Không lâu sau, khi ra bên ngoài, thân ảnh ba người Tử Nghiên cùng Tiểu Y Tiên và Hân Lam cũng liền rơi xuống. Không thấy Tiêu Viêm đâu, Tử Nghiên phụng phịu nói: "Tiêu Viêm đâu? Hắn sao lại không đi ra ngoài?" Nghe thế, Hân Lam thanh âm vang lên đáp: "Không cần lo lắng, Tiêu Viêm đại ca đã thuận lợi đi ra khỏi không gian thông đạo đó rồi." Thấy Hân Lam đáp lại, Tử Nghiêm và Tiểu Y Tiên đồng thời hô lên một tiếng thất thanh nói: "Vậy hắn ở đâu rồi?" "Có thể huynh ấy bây giờ hẳn đã bị truyền tống đến một địa phương khác của Trung Châu, về phần chỗ kia là chỗ nào ta cũng không rõ." Khi lời nói của Hân Lam vừa dứt, ánh nhìn mọi người liền hướng về phía xa. Cứ thế, khoảng không qua đi, bây giờ cảnh vật đã thay đổi thành một màu vàng nóng cháy, nơi có một vùng đất cằn cỗi. Bất chợt, nơi sa mạc cằn cỗi xuất hiện một bóng người rơi xuống. Nhìn kỹ lại, người ta mới thấy đây là bóng hình Tiêu Viêm. Nhìn qua, khuôn mặt của anh ấy có chút không ổn. Có vẻ như trải qua sự việc ở trong không gian phong bạo, nó đã khiến Tiêu Viêm phải chịu thương thế khá nặng. Hắn gượng ngồi dậy, Tiêu Viêm liền lấy ra một viên đan dược và ăn vào. Thế nhưng trong cơ thể, cơn đau nhức rất nhanh đã ập tới. Bởi thế, Tiêu Viêm không còn tự làm chủ được bản thân mình nữa, cơn đau đớn đã làm anh ấy rơi vào hôn mê. Thế nhưng, trước khi hai mắt nhắm lại, Tiêu Viêm bất chợt nghe thấy những tiếng thất thanh văng vẳng trong đầu mình rồi mới ngất đi. Nhìn nam nhân trước mắt, đoàn người mau chóng chạy tới. Sau đó, họ liền đưa Tiêu Viêm lên một cái xe ngựa và trợ giúp anh ấy trị thương. Cứ thế, dưới cái nắng gay gắt, đoàn người nối đuôi nhau chậm rãi tiến về phía trước trên sa mạc rộng lớn. Khi màn đêm buông xuống, mọi người liền dừng chân cắm trại để nghỉ ngơi. Trong lúc đó, Tiêu Viêm cũng được chăm sóc rất chu đáo. Còn phía xa, bất chợt xuất hiện một nữ tử vô cùng xinh đẹp, ánh mắt của cô ấy đang nhìn về nam nhân bị thương trước mắt. Cứ thế, thời gian một đêm cuối cùng cũng trôi qua. Không lâu sau, đoàn người đã đi tới một con đường nhỏ, hai bên là vách đá treo leo.
Thế nhưng đang đi, bất chợt từ phía trên cao xuất hiện những tảng đá lớn rơi xuống. Sau đó, từ trên đó có một đám yêu xà khổng lồ đi ra. Thế vậy, mọi người kinh hãi. Ngay lập tức, tất cả liền co cụm lại phòng ngự. Tuy nhiên, đám yêu xà kia rất nhanh đã lao tới. Ngay lập tức, dùng thân thể nhanh như điện, bọn nó đã liền hướng về đoàn người tấn công. Nhất thời, một cuộc hỗn chiến liền diễn ra. Lúc này đây, trước sức mạnh của đám yêu xà, không ít người của song binh đoàn đã bị bỏ mạng, thân thể bị đám sinh vật kia siết chặt. Có thể nói, cảnh tượng lúc này là vô cùng hỗn loạn, từng tiếng len keng va chạm cùng la hét không ngừng vang lên. Tuy nhiên, trong lúc hai bên đang giao chiến, từ trên không trung bất chợt xuất hiện một con yêu xà có thân hình tương tự như con người lao tới. Thấy vậy, mọi người kinh hãi hô lớn, yêu xà hạ mãng tới rồi. Dứt lời, tất cả cũng liền lui lại cố gắng phòng ngự. Thế nhưng, con yêu xà hình người kia rất mạnh. Không lâu sau, nó đã phá tan được phòng ngự, sau đó lao về phía cô gái xinh đẹp kia. Chứng kiến nguy hiểm trước mắt, cô gái kia bất chợt hét lên một tiếng thất thanh. Ngay gần đó, bên trong xe ngựa, Tiêu Viêm cũng bị tiếng hét thất thanh làm cho giật mình tỉnh táo lại. Ngay lập tức, anh ấy liềm phóng ra ngoài. Sau đó, một đạo công kích liềm phóng về phía con yêu xà kia khiến nó bị bắn ngược ra xa. Thế, yêu xà thanh âm vang lên nói: "Không biết là vị cao nhân nào ở đây, ta là Hạ Mãng, nếu có chỗ nào đắc tội, xin đừng lượng thứ. Thế nhưng, mong bằng hữu không nhúng tay vào chuyện này." Nghe thế, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp: "Cho các ngươi rời đi, nội trong 10 hơi thở còn không đi, tất cả đều bỏ mạng. Nếu bằng hữu cố ý phải bảo vệ bọn ta, Hạ Mãng hôm nay liền cấp cho ngươi mặt mũi." Dứt lời, trong mắt Hạ Mãng đột nhiên tuôn ra hàn mang dữ dội, thân thể chợt hóa thành một đạo thiểm điện, trong nháy mắt hiện ra tại trước mặt Hàn Tuyết, thanh âm quát lớn nói: "Con quỷ nhỏ, nữ nhân Hạ Mãng ta coi trọng chưa ai có thể thoát khỏi tay." Đầu khí dữ dội tuôn ra, hắn ta liền hướng Hàn Tuyết một lần nữa chộp tới. Thế, Tiêu Viêm quát lớn nói: "Chán sống." Dứt lời, một đạo vô hình năng lượng dao động tựa như điện mang ngay lập tức bạo tạc trước ngực Hạ Mãng. Tiếng nổ mạnh trầm thấp vang lên, một luồng kinh lực khổng lồ nổ tung trên lồng ngực Hạ Mãng, khiến thân thể nó đầm đìa máu tươi. Ở gần đó, chứng kiến cảnh tượng vừa xảy ra trước mắt mình, nữ nhân kia vô cùng kinh hãi. Còn Hạ Mãng liên tiếp lui gần trăm bước, thân hình mới dừng lại, sắc mặt kinh hãi nói: "Linh hồn lực lượng, ngươi là luyện dược sư sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm không đáp trả, lực lượng linh hồn lại một lần nữa dựng lên, mang theo thế lôi đình, hung hăng bắn mạnh tới công kích Hạ Mãng. Thế, Hạ Mãng quay đầu, hóa thành một thân ảnh xanh thẫm cực kỳ chật vật, xông vào trong núi rừng, lóe lên vài cái rồi biến mất không thấy gì nữa. Chứng kiến đám yêu xà rời đi, mọi người thông song binh đoàn vui sướng nói: "Tên kia giữ mạng thật là thuần thục, xem ra không ít lần bị người đuổi bắt." Còn nữ nhân kia nhìn xung quanh nơi này không thấy bóng dáng người vừa ra tay đâu, cô ấy cung kính nói: "Vạn bối Hàn gia Hàn Tuyết, hôm nay đa tạ tiền bối ra tay, không biết có thể hay không hiện thân gặp mặt, cũng là tốt để vạn bối đem danh húy của tiền bối khắc cốt minh tâm. Lão phu tiện đường mà thôi, gặp mặt cũng không phải là việc tốt, đi." Nghe vậy, Hàn Tuyết cũng đành phải thất vọng thở dài một hơi, nhìn mọi người, nàng nói: "Tiếp tục khởi hành thôi." Còn bên trong xe ngựa, Tiêu Viêm cũng sớm trở lại, một lần nữa nhắm mắt. Đến đây thì hết tập 90/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.